It's been a while since the last time I had a live stream lesson with you to share about the writing tips. Okay, I'm still here, right? To give you the lesson and to give you the knowledge, the useful tips, strategies to help you ace the IELTS writing test. Yeah, I've got an 8 in writing myself. So I actually struggled with the writing skills, but I think that I found some useful tips and skills, strategies that you need to be able to get a higher band score for the IELTS writing test. So I'm here to help you today. Nhìn vào câu hỏi nhé. So we just have 1 hour. Make the most of your time. Chúng mình comment để join the lesson and answer the question. Questions. So many questions upcoming, incoming. More people today are overweight than ever before. I'll read the questions. What are the primary causes for this? Okay. And who should be responsible for dealing with this epidemic? Epidemic. Can you give me the definition of this word? So before the coronavirus is called a pandemic, it was called an epidemic. Okay. But obesity or being overweight is also called an epidemic. Epidemic. Thế thì cái này chúng ta có thể dịch là gì? So how do we translate this word? Chúng mình comment cho cô cái nghĩa của từ epidemic. Có bạn nào biết không? Who knows the answer? So we use Vietnamese and English in the lesson. Tôn bảo epidemic nó có bằng nghĩa với cả từ pandemic không? Outbreak, từ đấy hay. Yes, outbreak, sự bùng nổ. Outbreak có thể là nói về dịch bệnh, chiến tranh. Pandemic là một cái dịch bệnh bùng phát trên phạm vi lớn, right? Epidemic, một cái dịch bệnh mà nhiều người mắc phải cùng một lúc. A health problem, so many people suffer at the same time. Yes, Tôn Bảo. Dịch bệnh, Đạt. Thúy. Exactly. That's what I want to say here. Mình nhìn vào cái slide nhé. Can you see the slides? Yes. Chúng mình sẽ học cách viết mở bài 4 câu này. The 4 sentence opening to answer this question. Okay. Đây là dạng bài double questions. Double questions. So there will be 2 questions that you will need to answer in 2 bodies, body 1 and body 2. You would have to answer each of these questions. Okay, body 1 chúng mình sẽ trả lời tại sao lại có cái vấn đề này. So many people are being overweight. Ai nên chịu trách nhiệm để giải quyết? Right. We would answer these questions. Question số 2 này. In body 2. Body số 2. So double questions, easy, but not really. Tức là nhìn thì có vẻ dễ để trả lời hết các cái câu hỏi này trong 2 bodies, cũng như là mình định hướng câu trả lời ở trong opening và summarize lại ở conclusion.
Nhưng mà có một số cái dạng bài double questions nó khá là challenging. Dạng bài này là cô nghĩ là một cái dạng bài dễ. Cái topic này, cái câu hỏi này, nhưng mà có một số câu hỏi khác, chủ đề trừu tượng như là về happiness. Why happiness is difficult to define. What do people need? Hoặc là what factors that contribute to happiness, or what needs that should be fulfilled in order to achieve happiness. Cái câu hỏi này nó rất là khó đấy. Và cô nghĩ là vài opinion và discussion thì chúng ta dễ để đạt được bàn bày hơn. Cái này là personal perspective. Tại vì cô thấy là remain cái quan điểm của mình thống nhất từ đầu đến cuối ấy, điểm CC ấy, coherence, cohesion. Cái điểm CC cho dạng bài opinion, discussion, essay nó sẽ dễ hơn. Vì nếu mà mình không duy trì cái độ mạch lạc và cái điểm task achievement cũng thế, không trả lời triệt để, develop the paragraphs effectively, chúng ta không phát triển được đoạn văn tốt ở trong cái bài double questions ấy, thì điểm TA và CC nó sẽ dễ bị thấp. So a little bit more attention to this kind of questions. Now, let's start with the opening, which is have 50 minutes, so just make the most of your time. I recommend you write a 4-sentence opening because this one is more impressive and this one is not really hard to get the hang of. Okay? Get the hang of có nghĩa là mình master, đúng không? Học được. Thì cách viết 4-sentence opening, as usual, we would have the first sentence to talk about the context. Nói về cái bối cảnh. Tại sao lại dẫn đến cái hiện tượng mà nhiều người bị béo phì, right? Ở đây mình có thể viết 3-4 câu. Đấy. 3 to 4. Thì nó sẽ tốt hơn là mình chỉ paraphrase và sau đó mình trả lời câu hỏi. So it's not really impressive, đúng không? Mình phải tạo một cái competitive edge, cái lợi thế cạnh tranh over other competitors. So a lot of candidates, the examiner has to grade a lot of essays and they may get bored from reading a lot of similar essays. Okay, so just make a difference, right? Đấy, chúng mình gọi là can make the difference. Ở đây nó là cái mở bài ấn tượng hơn. Chúng mình sẽ đưa vào một cái bối cảnh. Rất là nhiều bạn đưa vào bối cảnh phát triển công nghệ, right? Thế kỷ 21, xong là rất là nhiều cái context. But chúng mình phải chọn cái context nào mà nó relevant, đúng không? Nó liên quan đến cái question, liên quan trực tiếp, directly relevant to the question. Alright, so let's talk about the context. Xã hội ngày nay, chúng mình bảo là mức sống cải thiện, right? Thu nhập tăng lên, con người có nhiều tiền hơn, có thể afford được nhiều loại đồ ăn hơn. Alright, yay, cái context đấy cũng make sense, understandable, có thể hiểu được, right? Nhưng mà mình viết ngắn gọn thôi. Okay, xúc tích be concise, succinct. Alright, xúc tích, right? Succinct. Cái đấy phải đọc là sinh đấy. Succinct. Okay. A hard word to pronounce. Chúng mình viết cho cô xem nào. Thử nói nhé. Sức khỏe hay là cái thước đo, đúng không? Citizens này. Citizens health, right? In paraphrase là gì nhỉ? Cái gì well-being? Are you with me, guys? Cô đang livestream mà cô đang nói một mình trong cái phòng Zoom này. Đấy, chúng mình thì comment với cô.
và cô đọc ở trên Facebook. Ui, Hiền đã viết được một cái mở bài rồi. Có nhiều loại đồ ăn right, làm chúng ta tăng cân dễ hơn. Đây phải dùng cái cấu trúc make này, make people gain weight easy, nó hơi sai ngữ pháp ở đây một chút. Ví dụ easily nhưng mà viết như thế nó không được tự nhiên lắm. Đấy. Cái này mình phải rút gọn, make it more concise here again. Đấy, những cái như là desserts đúng không? Những cái này nó hơi cụ thể cho cái mở bài. Đấy. Number fat people, cái từ fat này nó hơi nhạy cảm này. Overweight nó khác với từ fat. Thì mình xem synonym của overweight. Chúng mình dùng từ béo phì, right? Mặc dù obesity and overweight problems, they are two different things. Obesity là một cái disease, bệnh béo phì, right? Overweight, health problem, là một cái health problem. Nhưng mà trong IELTS nó có thể paraphrase cho nhau. Okay. Giống như là ở trong IELTS nó có thể dùng UK. Để nói về England, even though là UK là sẽ bao gồm cả 4 nước. Trong IELTS người ta cho phép paraphrase tương đồng về nghĩa. Both prime causes and some sensible solutions to be discussed. Cái câu này tốt này, Hiền này. Cái câu này em trả lời câu hỏi đấy. Và câu hỏi người ta hỏi là who should be responsible for? Thì em nên nói về ai nên chịu trách nhiệm. You can talk about individuals and the government should make collective effort. Kiểu cùng nhau, chung tay, giúp đỡ. Yeah, very good, Kat. Excellent. Well-being, physical well-being. Okay, chúng mình dùng từ đây nhé. Physical well-being. Cô dạy chúng mình một câu. Chúng ta có thể viết cho chủ đề health. Đấy, có thể viết là is considered. Đấy. One of the, cái này dùng trong speaking. One of the cộng với plural nouns. Là mình phải thêm s vào danh từ phía sau. Một trong những. Nhiều bạn quên cái s này. Ví dụ Đà Nẵng, which is one of the most beautiful tourist attractions. Chúng mình quên chữ s đấy. Messi, who is one of the most famous football players. Tập nhé. Taylor Swift, đúng không? Who is one of the most beautiful and talented singers. All right. You need to practice. Practice makes perfect. Bear that in mind. Okay. One of the most important. Thước đo chúng ta có thể dùng từ measures. Hoặc là cô thích dùng từ indicator. Indicator. Important indicators. Cái này là collocation trong từ điển collocation dictionary của Oxford. Một trong những cái cho thấy cái biểu hiện chỉ số cái thước đo của một cái xã hội, một cái đất nước thịnh vượng. A nations. Từ sự thịnh vượng là gì à? Sự phát triển thịnh vượng kiểu thường là về financial success. Hay dùng từ đấy, ngân hàng thịnh vượng, VP. P stands for the word. Từ gì nhỉ? Bằng với cả thrive, flourish. Right? Có một từ bắt đầu chữ P là từ prosper. Right? Prosper, yes. Exactly, Cat. Prosperous. Nhà hàng. Prosperous. Nó là về tính từ, right? To be financially successful. Financially successful. To be prosperous. To thrive. Thrive. Phát triển thịnh vượng. Prosperously. Ở đây mình dùng từ prosperity. Prosperity.
Okay. All right. So make it right. Let me make it look better here. Cô cho cái này nhìn thẳng hàng với nhau. Yes, okay. Citizens' physical well-being is considered one of the most important indicators of a nation's prosperity. Tuy nhiên, however, public health, let me paraphrase. So cái đây to build more sports facilities, right, is the most effective way to make public healthier, right? To boost public health, general public health. Người ta paraphrase to make object cộng với cả adjective thì mình có thể dùng cụm danh từ. So public health has been, ngày càng xấu đi là gì nhỉ? To become words deteriorate. Yeah, Hiền. Commence with. Right. Cái này là bắt đầu body đúng không? Chút nữa mình viết body nhá. We'll get there soon. Thì viết chúng mình viết cùng cô nữa. Viết một cái mở bài này. Các bạn không theo kịp. Human tends to này. Thùy có thể viết là yeah, viết là people, the public, the masses. A wide range of food. Witnessed, cái này dùng chủ động thôi. Alright, obese people, từ này hay, right? Demonstrate some key causes. Yeah, very good. Viable solutions to mitigate these issues. Chà. Từ từ nha. Viết xong rồi mở bài ông mình chữa nhá. Viết từ từ opening đến thân bài. There has been gì nó phải là deteriorating. As evidenced by right? Hoặc là thể hiện rõ nét ở đâu? Manifesting itself starkly in a drastic increase in the number of overweight people, number of individuals who gain extra weight. Từ gì bằng với extra nó? Public health has been deteriorating as evidenced by, này mình chấm bởi là thể hiện rõ nét ở cái lượng người, right? Tăng vọt lượng người bị béo phì. A drastic increase, an exponential, a steep increase in the number of individuals who gain. Đến từ gì nhỉ? Hiền tí có xem lại bài nhá. Hãy viết câu hỏi ở trong thân bài này. Hạn chế dùng will nhé. Right. Dùng word, dùng những cái để chỉ khả năng rồi. Can could may might. Right. Inexorable nhé. Cái này là tăng không ngừng. Extra đấy. Từ đồng nghĩa của extra đấy. Excessive weight. This problem is là do, nói chung chung thôi. Body, chúng mình sẽ nói về hai nguyên nhân cụ thể. Two specific causes. Be quick. Đây mình có là caused by. Gì nhỉ? Là do, đúng không? Gán cho, quy cho một vài nguyên nhân. This problem is attributed to
a host of factors, hoặc là ascribed, to be rooted in a host of factors, and I believe it should be right. So we say that both the individuals and government, số nhiều nhá, nếu mà mình không dùng the để nói về chính phủ nhiều nước, còn nếu không có s thì phải có the government bằng với cả together, beginning with the letter C. Who knows this word? Attributed, yes, Tuấn Bảo. Excessive, brilliant, be quick. Khờ gì đây? Addressed by both individuals and the government collectively, hoặc là jointly addressed by both individuals and the government. So we talk about a share. Hai bên nhá, hợp tác với nhau. Two parties work together, work in tandem. So we are talking about tandem. Let me show you what tandem is. So a tandem is basically a bike, a special kind of bike that needs two riders. Xe đạp đôi đúng không? Tandem, make for two people, is made for two people. So two parties have to work together, work in tandem in order to ride this bike. Okay, work in tandem, work together. That is a shared effort, right? Collective, a joint effort. Yay, so we can paraphrase like that. Okay. So đây có 3 câu thôi, nhưng mà it's enough. Citizens' physical well-being is considered one of the most important indicators of a nation's prosperity. However, well, unfortunately, public health has been deteriorating, as evidenced by a drastic increase in the number of individuals who gain extra weight. Okay. This problem, mình nói chung is attributed to a host of factors, and I believe I would contend. Okay, I would contend. Đừng dùng reckon. I'm speaking me. It should be collectively addressed by both individuals and the government. Đó, thì em trả lời được cả hai câu hỏi này. Hiền nhá. Nó sẽ tốt hơn là em viết chung là a number of solutions should be adopted to address, to remedy the situation. Chúng mình discuss cho cô cái lý do đầu tiên, the first reason. The first reason tại sao số lượng người béo phì lại tăng lên nhỉ? In recent years, in recent decades. No. Can you please comment the reasons? Comment some reasons why people are becoming increasingly overweight. Có 14 chú vào xem. Tandem, joint effort. Từ tandem với mình dùng ở dạng này thôi. Completely
Chúng mình comment từ completely à? Cái lý do đầu tiên tại sao người ta bị béo phì là do cái lối sống không lành mạnh và do chế độ ăn uống unhealthy nữa. Lối sống không lành mạnh điển hình là lối sống thụ động, less physically active. Trong tiếng Anh là gì? So the lifestyle in which people do not involve in a lot of physical activities. Xe gì? Sedentary. Sedentary. Có người đọc là sedentary. Okay. Sedentary, involving little exercise or physical activity. Okay. Lifestyle, đọc là lifestyle. Lifestyle. Nào, xem comment của chúng mình nào. Chúng mình đã nhớ được cái từ sedentary. Excellent. Yes, very good. How? Yeah, busy life. Đúng. Người ta phải resort to, dùng đến các cái pre-packaged food, phải ăn các cái đồ ăn unhealthy. They have no choice, right? And they gradually get unwell. Không khỏe người ta dùng unwell. Ở UK người ta dùng unfit. Mà ở Mỹ người ta thường nói về unfit, kiểu như là không phù hợp ấy. Out of shape. Cảm thấy người nó kiểu xô xê. Overweight, đúng không? Thiếu cân là gì? Weightless. Okay. Weighty. Cái từ weighty là nặng, bằng heavy. Weighty. Chúng mình đang nói về overweight problem. The first reason, sedentary lifestyle. Cô viết cái topic sentence nhé. Ở đây thì mình có 2 bodies về nguyên nhân này. Tại mình gộp 2 nguyên nhân này vào nó khá là dài. Cho nên là cô tách thành 2 bodies. Wait a second. Để cô mở chúng mình cái bài này cô đã sửa lại một chút này. Ok. Đây, chúng ta cùng viết nhé. There are 2 main driving factors behind the rise in obesity, a sharp rise. Đây mình nhắc lại mình dùng giờ. Exponential rise, steep, alarming rate. Okay. Sharp rise in obesity. Be quick now. First, our sedentary lifestyle is to blame. Sedentary, tiếng American. Sedentary, bị đổ lỗi. To blame, to be to blame. Ví dụ, humans are to blame for the environmental destruction. Okay. People today are much less. Mình viết chung chung này, explain. Sau đó mình lấy ví dụ. Okay. Thì cái idea này nó phải khái quát được cái ví dụ. Đa phần mọi người là sitting behind desk, commuting to work. Đấy. Người ta đi làm bằng những cái personal vehicles. Bởi vì thế, which in turns, yeah. Cái này là bởi vì vậy, which in turn results in less time for exercise, increased possibility of gaining weight. Liên từ gì nhỉ? Beginning with the letter P. Let's see. Yes, very good. How? To be blamed for. To be to blame. Yes, overweight problems. Obesity. Yeah, Hương. Availability of unhealthy food. Proactive. Cái này phải điền trạng từ. Physically
physically active. People today are less physically active. Chúng mình so sánh. Compare with the past. Okay, compare with the past. Thì nó sẽ mình so sánh với quá khứ này. Thì nó bật lên cái lối sống hiện tại. Sedentary lifestyle. Used to be. Used to be. Second, mình nhớ lấy ví dụ nhé. Bởi vì thế này. Which in turn, cái này dùng dễ cực trong speaking. The ice sheets, nó phải tấm bằng. In the poles, Bắc cực là North Pole, Nam cực là Antarctica, cho Nam cực. The ice sheets are melting at an alarming rate, which in turn, bởi vì thế, leads to, như thế leads to increasing sea levels, okay, and many coastal areas and lower lying ground, cái vùng đất thấp, are being submerged, being flooded, okay, posing an imminent threat, cái mối đe dọa cận kề to people living in these areas. Right? Dùng rất là nhiều collocation. Good for IELTS speaking part 3 and writing task 2. Okay. Right. Second, a substantial number of people now have an unhealthy, poor diet. Các lớp có biết chúng mình có cái collocation với diet ấy. Mình có thể dùng động từ adopt hoặc là gì? Follow hoặc là gì? Have, go on. Ví dụ một chế độ ăn hợp lý, healthy này, sensible, hoặc là gì nhỉ? Chế độ ăn cân bằng là gì nhỉ? 3. Thảo. Very good. Very good, Thảo. Okay. Hello, Phúc. Quê gì? Let's enjoy the rest of the time. Cô nhìn cái hình cô live mà hoảng hốt tại vì nhìn hai camera. No. Đấy, cô sẽ tắt cái hình đi. Nhìn vào comment của chúng mình ấy, cho nên chúng ta cứ tích cực comment. Hảo nào, adopt. Rồi, balance đấy phải có gì ạ Hảo? ED. Balanced diet. Unhealthy nhá. Từ trái nghĩa của sensible là gì? Không hợp lý. Chế độ ăn không hợp lý. What is the antonym of sensible? In hay là un? Insensible thì nó là không tỉnh táo. Đấy. Và nó là không cảm xúc. Không đúng đâu. Unhealthy thôi. Poor diet. Thế thôi. Collocation chỉ có vậy. This has been given rise to, caused by, là do prevalence, omnipresence, hoặc là gì nhỉ? Sự có mặt ở khắp mọi nơi của những cái fast food chains, fast food establishments, and the increasingly tight schedules ruling. Cái này là collocation ở trong từ điển ấy, mình check từ schedules. Nó sẽ cho mình thấy rất là nhiều collocation. Here mình check cái từ schedules. Schedule, British người ta có thể đọc là schedule, right? Schedule. Most likely to be pronounced as schedule. Schedule.
grueling, demanding, hectic schedule, tight, ambitious. Wow. You busy nhỉ? Nào, có bạn nào comment chưa? Insensible. Từ đấy không dùng nhá. You busy. Ubiquity. Ubiquity of unhealthy food establishments and increasingly tight schedules. In fact, teenagers eat a lot of snacks and working adults consume fast food on a regular basis due to their grueling timetables. Thích từ này, thích, rất là thích. Mặc dù là khi mà hiểu về nó rất là cruel, right? Nó rất là mệt mỏi. Kiểu flight attendants ấy, tiếp viên hàng không ấy. It sounds quite glamorous to think about that line of work. Công việc đấy nghĩ thì có vẻ rất là glamorous, nhưng mà người ta phải làm rất là nhiều giờ liên tục, khổ vất vả. Mình nói là they have to work grueling hours. Grueling. Right? Tiring, backbreaking. Rất là grueling. So how do we pronounce grueling? Grueling. I will share sound with you. Grueling. Grueling. So cái âm ơ này nó phát âm nhẹ đúng không? Grueling. Grueling. Okay. Lịch trình rất là tiring. Mệt mỏi. Extremely tiring, difficult, demanding great effort, determination. Okay. This eating habit. Đó, khi mình viết body, we call this topic sentence. The first cause, second cause. Mình phải có một cái câu summarize, câu tiểu kết. This eating habit accompanied by, hoặc là gì? Coupled with a lack of exercise have made a great number of people, a substantial number of people, an enormous amount of number of people, obese. Nói về cái hậu quả của đề bài. So, these are called, những cái này người ta gọi là, nó liên quan đến coherence. Okay, sẽ liên quan đến question, là cái câu trả lời mình nói với các cái lý do. In order to address the problem of obesity, a number of solutions could be adopted. Mình luyện collocation và vocabulary bằng cách dịch cho cô body 3 nhé. Cùng nhau làm này. On the governmental level, right? Societal, governmental, states should, này cho cô từ bằng với cả encourage nào. Mỗi bạn comment một từ synonym with the word encourage. Có từ gì nhỉ? Motive. Này là thúc đẩy, right? Khuyến khích. Motivate. Okay. Cô đi thi cô sẽ viết từ này. Incentivize. Ok. Đây là một từ rất là tốt. Có thể dùng trong speaking nữa. Incentivize citizens to pay more attention to their state of health. Đây là một cái collocation. Okay, state of health. Này, check the health.
Collocation, state of health. Their state of health. Tình trạng sức khỏe. Đó là collocation. State of health. Building này, constructing này, erecting more. Đố chúng ta biết khu vực giải trí có nhiều cây xanh này. Trong tiếng Anh chúng ta có thể dùng từ gì nhỉ? Đâu rồi? Guys. Oh, nudge towards. Phúc. Motivate. Xuất sắc. Phúc. Hương. Cat. Amenities. Nudge. Từ này hay nhỉ? Từ này giống trong báo. Người ta viết từ nudge. Nudge là cái khuỷu tay đúng không? Thúc bằng khuỷu tay. Playground à? Xem nào. Let me see. Let's more voir. See? I think. Ở đây chúng ta có thể viết từ khu vực giải trí. Cái khu vực để giải trí ấy. Recreational space. Space. Especially in cities could be away. Động từ verb in làm chủ ngữ. A fantastic way to speaking may nói vậy. Fantastic way to prompt. Có từ nữa là prompt. Thúc đẩy ai làm gì ấy. Motivate people to go outside, outdoors on a frequent basis, on a regular basis, more frequently, and work out, do exercise. However, sáng kiến nào? Initiatives. Okay. Initiatives would be futile, fruitless, ineffective, would not produce desired results without each individual, right? Each individual actively taking care of their health, physical well-being, welfare, right? Physical welfare, right? Synonym hôm nọ bài bạn A của cô cũng thi về health và ở đây mình có từ well-being là the state of being happy and healthy. So we talk about physical well-being. Về cái health, physical health, mental well-being, là về cái happiness. And the synonym of well-being is welfare. Okay. Physical welfare. So you write like this, and the examiner will understand what you want to say. People should make time for exercising and try to eat clean. Preparing home-cooked meals, home-cooked food, slowly incorporating these habits into their daily routine. Đấy, có từ incorporate. Nào dịch cho cô từ này. Tiếng Việt là gì? Đấy, cô thấy có Bảo này, Bình này, hello Bình, right? Khiêm này. Play round, yeah. Khiêm. Được nhá. Cat. Được, right? Sponsor awareness campaigns. Government sponsored awareness campaigns. Very good. Incorporating, kết hợp into daily routine. Go along gì đây? Towards maintaining healthy weight. Long gì? Go along. Đi chặng đường dài.
Kết hợp yes, Bình. Okay. Go a long way towards maintaining healthy weight. Excellent. In conclusion, the surge in obesity rates can be ascribed. Đấy, đây là mình summarize lại, mình không có kiểu a host of factors general giống trong opening. Đây mình summarize lại đoạn body, mình biết cái gì thì nó sẽ tốt hơn trong conclusion. Đi thi cô cũng làm như vậy. Bài thi của cô thì nó là building more sports, open sports centers could be beneficial for the public in urban areas. Yeah, do you agree or disagree? Đây rất là dễ, right? Sẽ viết cái câu giống như là chúng ta viết ở đầu. Và cô viết dạng 100% thì nó sẽ tốt cho cái điểm TA. Cô sẽ chia hai đoạn, tốt cho cái physical well-being và mental well-being như thế nào. Psychological well-being. Và cô summarize lại ở cuối bài. Ở đây mình nói về unhealthy diet. Issue can be đọc là dealt. Issue can be dealt with by a joint effort of both the government and the masses, the public. Gì nhỉ? Bằng với the public mình có cụm gì? The masses, the public, the mainstream thì nó bằng với cả the majority of people. The majority of people go a long way, yes. Okay. Hằng Phúc. The public, citizens. Có thời gian mình có thể viết thêm cái bài The best way to improve public health is to increase the number of sports facilities, sports amenities. Bài này cô Phương chữa ở trong group, chúng mình lăn xuống để tìm essay nhá. So guys, that's it for today's live stream session. I know that you and me, yeah, we have really sacrificed our time because it's Sunday and it's sunny outside. I should rush outside and enjoy the sun while it lasts. Okay, and you guys should go to bed because it's quite late in Vietnam. I'm not in Vietnam, but I am here to help you anyway. Always here. Cô chúc chúng mình thi IELTS thành công nhé. Và có thời gian thì chúng mình có thể join session cùng cô. So see you later. Okay.